Hello mọi người, bây giờ là 5 giờ sáng ở Lệ Giang và tôi vừa mới lọt vào 7 tourist ở đây. Chuyện là hôm nay tôi book tour một ngày đi núi tuyết Ngọc Long. 5 giờ sáng thì chị hướng dẫn viên Kim lái xe đã đón tụi tôi đi ngắm bình minh. Mà trước khi kịp thấy bình minh á, thì tụi tôi được đưa đến một cái chỗ gọi là trạm cung ứng oxy cho khách du lịch. Thì nó giống như là một cái khu vực mà có nhiều tiệm bán oxy vậy á mọi người. Xong rồi vô đây người ta sẽ giải thích về hiện tượng say độ cao khi mình lên núi tuyết nè. Xong rồi người ta sẽ bán mấy cái combo oxy với thuốc này kia đó. Thì kiểu mà sáng sớm mình mới dậy sớm á, mình còn ngơ ngơ nè. Xong rồi cái cách mà người ta nói ở đây nha, làm cho mình cũng kiểu lo ngại là không biết cái cơ thể của mình có phản ứng say hay không á. Cho nên là ở đây hầu hết mọi người đều sẽ mua một cái gói combo nào đó. Thì lúc đó tôi cũng vậy á mọi người. Thấy mấy bạn trong đoàn ai cũng mua hết, cho nên là tôi cũng mua một cái combo rẻ nhất luôn, là gồm 2 chai oxy và 3 cái chai thuốc uống. Thiệt ra là mấy cái chai uống này nó chỉ đơn thuần là nhân sâm, linh chi gì đó, kiểu như là thực phẩm chức năng bồi bổ cho cơ thể thôi, chứ cũng không phải là thuốc chống say độ cao gì hết. Thì lúc đó là tôi thấy là rồi đây chính là ngày mà tôi bị dụ như một khách du lịch thực thụ trong chuyến đi này rồi. Hồi nãy là hướng dẫn viên dắt vô đây để mua mấy cái bình oxygen bottles. Mua xong thì chị hướng dẫn viên cũng hướng dẫn cho tụi mình cách hít oxy sao cho nó hiệu quả. Thì khi hít á, mọi người sẽ hít một hơi thật mạnh và sâu bằng mũi, xong rồi giữ lại hơi một chút để oxy nó có thời gian ngấm vô máu, rồi sau đó mới thở ra bằng miệng. Ai chuẩn bị đi Ngọc Long thì nhớ cái tip nhỏ này nha, dùng đúng cách thì mới thấy hiệu quả đó. Xong rồi cái chị tặng thêm cho mỗi người một bình oxy nữa, cái thành ra tôi phải mang cái túi 3 bình oxy cồng kềnh quá nè. Sao chị không tặng trước đi thì em khỏi phải mua cái gói kia rồi. Rồi bây giờ mới thiệt sự là đi ngắm bình minh này nha. Mà cái này nó nhân phẩm lắm mọi người. Tại vì nếu mà đủ may mắn á, thì mọi người sẽ được thấy cái cảnh nhật chiếu Kim Sơn. Tức là khi mặt trời lên á, cái ánh sáng vàng nó rọi thẳng vào đỉnh núi, tạo ra một cái khung cảnh như là cả dãy núi nó chuyển sang một cái màu vàng rất là đẹp. Mà nhìn cái trời á, đầy mây như thế này thì mọi người cũng biết được cái kết quả rồi ha. Wow. Nhìn trên đỉnh có tuyết nè mọi người. Xong rồi lại còn mây nó bao quanh cái đỉnh nữa. Đây đi ngắm bình minh nhưng mà không có bình minh nha. Mọi người có thấy là mặt trời nó chiếu vô bên đó không? Đẹp quá mọi người. Đứng đây ngắm thôi, lát nữa tôi leo lên kia tôi không biết tôi có bị thiếu oxy không nữa. Hồi nãy là đã được dừng để mua 2 bình oxy với lại mấy cái thuốc mà chống độ cao, say độ cao rồi đó. Mà hình như mấy cái thuốc đó nó chỉ là giống như thực phẩm chức năng các thứ thôi. Sao mà có một lọ là cô ấy kêu uống liền. Mặt trời ngày càng lên á, nó đánh vô cái núi nhìn đẹp quá mọi người. Nhưng mà hôm nay hơi tiếc á, là tại vì bên đây nhiều mây cho nên là mọi người không thấy được cái cảnh mà kiểu như là mặt trời mà nó vàng rực xong mà nó đánh vô là nguyên cái dãy này nó đổi màu vàng luôn. Giờ là mình có thấy ánh sáng đánh vào nhưng mà nó không có được vàng á. Nhưng mà vẫn rất là đẹp nha. Với lại đằng sau cũng là quả trời mây nó che phủ cái đỉnh núi luôn nè mọi người thấy không? Chung là cái này nó cũng nhân phẩm lắm mọi người. Nếu nhân phẩm đủ tốt thì đây sẽ là cảnh nhật chiếu Kim Sơn tuyệt vời mà mọi người sẽ được chiêm ngưỡng. Thành mấy con gấu xanh rồi mọi người. Giờ nguyên một đoàn ai cũng gấu xanh luôn. Người ta phát cho cái áo này để mặc đỡ lạnh lúc đi lên. Thì thôi cứ mặc bình thường, mặc xong rồi lên trên đó, lúc nào mà chụp hình thì tháo ra.
Đoàn tụi mình đi thì cũng khá là đa dạng, có 2 bạn nam đi phía trước mình là người Đài Loan, rồi còn có một cặp đôi mà bạn trai thì là người Pháp, còn bạn gái là người Thái, và có thêm một cặp đôi khác là người Trung Quốc nữa. Hồi nãy là ai cũng bị dụ mua oxy hết trơn luôn nha. Cái bình thường đi leo núi cũng không có mệt lắm á mọi người. Mà mặc một đống đồ này, leo cái mấy bậc thang, thấy mệt nha. Với lại ở đây, nó cao á, cho nên là sẽ bị thiếu oxy. 有点累，也计时是7点，对。对面是什么？远处看有点像北京那个鸟巢。 Cái chỗ này là chỗ mọi người sẽ xem cái show diễn ấn tượng Lệ Giang nè mọi người. 所以今天你们游完之后，我会给你们说一个到干的时间点。 Núi Tuyết Ngọc Long là một dãy núi gồm 13 đỉnh, với đỉnh cao nhất là cao hơn 5.500m so với mực nước biển. Khi nhìn từ phố cổ Lệ Giang á, thì ngọn núi này nó phủ đầy tuyết trắng và sương mù như là một con rồng ngọc khổng lồ, cho nên nó được gọi là Ngọc Long Tuyết Sơn. Hệ thống cáp treo ở đây thì bao gồm 3 tuyến với 3 độ cao và giá vé khác nhau. Cái cáp treo lớn hay gọi là Glacier Park á, là cái tuyến hot nhất, đưa du khách từ trong núi lên đến độ cao 4.506m. Từ cabin đi ra thì mọi người có thể đi bộ leo thêm các bậc thang gỗ để chạm mốc 4.680m. Đây cũng là tuyến cáp treo mà mình sẽ đi ngày hôm nay. Ngoài ra thì còn có tuyến cáp treo nhỏ Vân Sơn Bình đưa đến độ cao 3.200m và cáp treo Thảo Nguyên Dắc Mao Nu Bình là đưa đến độ cao 3.500m. Nên là nếu đi theo tour thì mọi người phải check rõ là tour đi cáp treo nào để tránh đi không đúng điểm mình mong muốn nha. Nhìn tôi khác như một con gấu mọi người. Nếu mọi người đi theo nhóm tự túc thì có thể tự đi cũng được, nhưng vì mình đi một mình mà việc mua vé cáp treo và di chuyển cũng rắc rối và tốn kém, nên là đã quyết định là đặt tour luôn cho nó tiện. Tour mình chọn là bao gồm đưa đón từ Lệ Giang, ngắm bình minh, tham quan Lam Nguyệt Cốc, vé cáp treo lớn khứ hồi và show diễn ấn tượng Lệ Giang. Vì thời gian đi cáp treo lên núi Tuyết Ngọc Long thì được phân chia theo khung giờ trong ngày, nên là lịch trình tham quan sẽ linh động thay đổi thứ tự tùy vào cái thời gian cáp treo in trên vé. Đợt của tụi mình là vé cáp treo lúc 10:30, nên tụi mình sẽ đi tham quan các điểm ở dưới chân núi trước, sau đó mới đi cáp treo lên đỉnh và xem show ấn tượng Lệ Giang vào lúc 2:30. Đầu tiên là tụi mình sẽ đi xe bus đến cổng khu tham quan của Lam Nguyệt Cốc. Sau khi tới cổng thì mình sẽ lại phải mua tiếp vé xe điện để tiện di chuyển một vòng trong cái khu này vì nó khá là rộng lớn. Đi bộ thì sẽ mất nhiều thời gian hơn. Vé xe điện 40 tệ thì không bao gồm trong tour nha. 欢运，2喜财运，3喜是健康保平安。洗手拍照游玩好以后，咱们这里有牦牛，牦牛，这个就是牦牛。牦牛骑上去会例外收费，所以你就悄悄拍一下就可以了，好不好？然后这里第一站玩个20分钟，游玩好以后，咱们就有个这个检票站那里，咱们就用2。把你直接拉到这个祭坛湖，下车以后往回走，这边有瀑布，也有牦牛，拍照玉玉湖是最漂亮。游玩好以后，这个站不检票，你在下车地方乘车，然后就第3站就把你拉到这个蓝玉湖跟梯塘湖这个之间。拍照游玩好以后，你用这个第3卷就把你直接拉到这个终点。到达终点，它就会看到一个，这里是写着蓝玉谷起点站，到那里就会看到蓝玉谷终点站，你就发微信给我，好不好？来，准备。好。 Ở trên vé xe điện thì người ta sẽ in sẵn cho mình 3 cái tấm vé nhỏ tượng trưng cho từng cái chặng hành trình xe. Thì mỗi lần mà mình lên xe mình đi một chặng là mình sẽ xé cái tấm vé nhỏ đó để đưa cho bên điều hành xe. Điểm dừng đầu tiên là Bạch Thủy Hà nè mọi người. Nước ở đây rất trong do chảy từ băng tuyết tan trên núi Tuyết Ngọc Long. Bởi vậy nước hồ ở quanh năm là lạnh buốt. Vào những ngày nhiệt độ xuống thấp, nước sông không bị đóng băng mà nó còn chuyển sang màu xanh ngọc bích rất là đẹp. Lòng sông thì lại được tạo thành từ đá vôi trắng, nên là sau những ngày mà mưa lớn hoặc là có dòng chảy mạnh, đá vôi trôi theo khiến cái dòng nước này nó thành màu trắng xóa, nên người dân ở đây gọi là Bạch Thủy Hà hay có ý nghĩa là hồ nước trắng. 他刚说要在哪里洗手？在第一站是在第一站洗没错，但奇怪我就没有看到有人在洗。对啊，他说就是在白水河这里洗。要洗几次啊？4次吗？然后桃花，结果根本都不是在这边。好，我觉得好像不是在这边呢，看起来不是。是啦，你看那里也有人在洗。
Ở đây người ta nói là phải rửa tay á mọi người. Rửa một lần một nghĩa là gì? Nãy chị đã nói mấy lần mà tôi quên rồi, tôi chỉ nhớ lần cuối cùng. Rửa lần thứ 3 là bình an rồi, lần thứ 4 là đào hoa. 你记得他说第一支是什么吗？第一支什么？不是，第3支保平安，然后第4支是桃花，然后第1跟第2我不记得了。你中文还比我厉害。没，我也忘记了。Tôi phải rửa tay thôi mọi người ơi. Ở đây á, rửa tay có ý nghĩa nha. 还是你要架子？对啊，我要看到你要架水是不是？对啊，没关系，可以自己。Là rửa tay lần 1 á, có nghĩa là thăng quan tiến chức. Rửa tay lần 2 là may mắn. Còn rửa lần 3 là bình an. Rửa lần 4 là đào hoa nha. Tôi sẽ rửa 4 lần. Đây là 1 lần, 2 lần, 3 lần là bình an rồi mọi người. Có nên lần thứ 4 không? Rửa 4 lần nha. 4 lần. Đây là bạch thủy đài nè mọi người, là nó phải là màu trắng chứ đúng không? Nhưng mà chắc là tại vì ít nước quá nên nó không trắng nổi. Giờ mình đi xe điện đến điểm kế tiếp nha mọi người. Hello， 我有一个 YouTube channel， 哦，真的叫什么？ Annie, it's Annie， 但是不是很火啦。Ở đây có một con bạch dương nè mọi người. Ở đây người ta thu tiền để chụp hình với nó hay sao á, 30 tệ một người. Dễ thương quá. Nhưng mà nhìn nó tội tội sao á, buồn buồn. Trời ơi. Núi mây đẹp không mọi người? Nhưng mà cũng đông người lắm nha. Khách không là khách. Cầm quá là nhiều đồ luôn mọi người. Mấy của tôi rồi người ta còn phát thêm những cái áo này nữa. Nhiều đồ quá. Ở đây có con bò Tây Tạng gì nè mọi người. Cái này mà mọi người muốn chụp hình với nó là phải trả tiền nha, 50 tệ. Người ta sẽ cho leo lên lưng để chụp hình. Nếu mà mình thì không thích mấy cái loại hình mà kinh doanh với động vật như vậy cho lắm. Nó đang ngứa hả mọi người, ai gãi cho nó đi. Ngứa quá nè. Ở đây là có văn tự gì, viết chữ gì không biết luôn. Mình thích mấy cái chỗ mà yên tĩnh yên bình như này hơn nè. Mọi người thấy hình ảnh núi tuyết Ngọc Long phản chiếu dưới mặt hồ đẹp không nè? Đây là view. Giờ tôi cũng không biết mấy này là chỗ nào nữa mọi người. Tại vì nó tùm lum tên hết tùm lum. Mà bắt đầu nóng lên rồi đó. Phát quá trời đồ luôn, xong rồi giờ nắng lên. Hy vọng là lên núi tuyết nó có công dụng nha, chứ tôi cũng không muốn vác tùm lum tùm la đồ lên xong rồi cái nó nóng. Lam Nguyệt Cốc nha mọi người. Cái nước ở đây nó xanh lắm luôn á, và rất là nhiều đôi cô dâu chú rể đến để chụp hình cưới ở đây. Mà giờ mình hơi trễ giờ tại vì cáp treo đi núi tuyết Ngọc Long là 10 giờ 30 nên mình phải có mặt ở cái bến với mọi người lúc 10 giờ. Bây giờ là 9 giờ 30 rồi cho nên mình phải tranh thủ mình đi cho sớm. Tại vì mình còn ngồi thêm một cái chuyến xe đi đến cái chỗ tập hợp nữa, nên không có thời gian để chụp hình ở Lam Nguyệt Cốc. Chỗ này có cái thác đẹp quá mọi người. Nước ở đây cũng xanh luôn. Chỗ này mình thấy đẹp nha. Giờ phải chạy show, chạy đến cái chỗ tập hợp.
Nãy đi kiếm toilet á, đi kiếm nhà vệ sinh đó mà nó chỉ đường đi lên đi xuống lòng vòng quá nên hơi mất thời gian ở cái đoạn đó. Giờ đi, trời ơi nó phát áo nó phát gì giờ cầm mỗi tay luôn, quá trời đồ. Tôi tiếc rồi tôi không đem theo tôi có một cái đai mà đeo ở ngay bụng á, là để được nhiều đồ lắm mà đỡ phải vác lên người. Tôi tiếc là tôi đã không lấy cái đai đó theo, tôi để ở khách sạn đó mọi người. Nước hồ xanh đẹp quá mọi người, nước đây xanh quá mọi người ơi. 35分，现在还有下他看他可不可以分享一下他的位置啊？所以你可以先下来啊，干嘛这样？那我这样子吗？啊，好了。好，那我就不要动。好的，我也是。都不知道要说什么了。哎，我这样讲话的声音会被录进去吗？可以啊。哦 Careful， 小心 ，OK。啊。然后可以从这边，这样子。 Bây giờ tụi mình lên chuyến xe điện cuối cùng để về lại bến xe và đi xe bus đến điểm tập kết, đi cáp treo lên đỉnh núi tuyết này nha. Cái hàng xếp để đi cáp treo lên núi Ngọc Long mọi người. Có thể là xếp tới ngày mai. Ở đây cũng có một tháp cờ lung ta, ở giữa là tượng Kim Sĩ Điểu, linh điểu bảo hộ trong Phật giáo Tây Tạng nè mọi người. Người ta tin rằng khi gió thổi qua những lá cờ thì những lời cầu nguyện cũng sẽ được mang đi khắp nơi á. Nhóm của mình là xanh lét mấy con gấu màu xanh hết nha mọi người. Núi tuyết Ngọc Long vào mùa đông thì sẽ có tuyết nhiều và dày hơn. Đợt này mình đi là vào mùa xuân tháng 4 nên tuyết cũng đã tan bớt rồi. Nhưng mà mình thì vẫn thấy là còn rất là đẹp và dễ chịu nha. Do là ở trên này cao á, thì không khí nó sẽ bị loãng nên là mọi người sẽ dễ bị thiếu oxy, khó thở, chóng mặt hay thậm chí là buồn nôn. Đây đều là các triệu chứng của việc xây độ cao. Mà cái việc xây độ cao này mình thấy rất là tùy vào thể trạng của từng người nữa. Có những người trẻ, khỏe mạnh nhưng mà vẫn say. Như đoàn mình á, thì có anh bạn người Pháp cũng thuộc dạng trẻ khỏe và thường xuyên leo núi nè. Với chị bạn gái người Thái Lan cũng trẻ nhưng mà cả hai đều bị chóng mặt và buồn nôn ngay sau khi rời khỏi cáp treo. Nên là họ đã quyết định đi xuống luôn chỉ sau 5 phút. Còn mình và hai bạn nam người Đài Loan thì vẫn tiếp tục chinh phục đỉnh 4.680m. Cái mốc 4.506. Bây giờ là đi tranh thủ đi lên cái mốc 4.608 mọi người hả? 其实我觉得这个不需要，这外套不需要。不要了，我没了。没有觉得很冷吗？好看吗？感觉有点傻。有冷风了。Mới ăn mua cái xúc xích ăn tại đói bụng quá. Sáng ăn có bánh mì. 旁边别拍了吧，上去。走吧，我反而觉得 Lên núi á, ăn xúc xích, có đã. Hơi lạnh cái tay á mọi người. Đây cái găng tay luôn. Giờ tôi thấy hơi nóng mọi người. Phát chia cho 2-3 cái áo. Mình thấy nóng nha. Cũng chưa thấy say gì lắm.
Nhưng mà ráng hít cho hết, tại biết sao cầm mệt quá. Hít tí, bỏ cái chai này tại vì trong túi còn 2 chai nữa. Nãy bị dụ mua nhiều quá. Tôi hối hận vì đã mặc cái áo màu xanh này của người ta quá mọi người. Nó nóng kinh khủng. Mà mở ra thì phải cầm. Lần đầu tiên tôi thấy núi tuyết nha mọi người. Đây là 4.576 mét rồi nha. Tiếp tục đi lên thôi. Mình phải lên đến cái mốc 4.608 mét thì phải. Không nhớ lắm cái con số. Tôi đã lột cái áo xanh ra rồi mọi người. Mới lột cái áo ra xong cái gió lớn ơi là lớn luôn, nó thổi qua muốn bay mình. Cái mặc cái áo vô xong hết gió. Tôi thấy cái áo này là tôi lột không được rồi đó. Nó có điềm rồi. Thì được nửa đường rồi mọi người. Lên mà. 有点累。慢慢爬，慢慢走。哦，我朋友脚程蛮快。Sắp lên đỉnh rồi mọi người ơi. Cố lên. Lúc sáng thì cả đoàn mình đều mua mấy cái combo oxy và thuốc giống nhau. Trước khi lên đỉnh núi là tụi mình được hướng dẫn uống hết 3 chai thuốc rồi. Mà nói nhỏ với mọi người là uống thuốc xong mình còn bị đau bụng nữa. Mà đoạn này leo lên đỉnh thì mình cũng không xài đến oxy mấy. Mình ráng hít cho hết cái chai đầu tiên để không phải xách túi nặng và cồng kềnh á. Còn cái chai thứ hai mình mở ra nhưng cũng không xài đến luôn. Còn hai bạn nam đi với mình á thì vẫn cảm thấy hơi mệt và xài hết 3 chai oxy. Bởi vậy nên là phải đi thì mới biết sức chịu đựng của cơ thể mình như thế nào á. Chứ cũng không nghe người khác nói được. Khi đi thì mọi người nhớ giữ nhịp thở đều, hít sâu bằng mũi và thở ra bằng miệng. Như vậy thì sẽ giúp cơ thể trao đổi oxy hiệu quả hơn, đỡ bị hụt hơi khi leo. Nay đi gặp 2 bạn người Đài Loan hơn 11 tuổi. Cũng vui. Lâu lâu nó cứ lên gió, cho nên là sẽ lạnh cái lúc mà gió lên. Còn lại thì không có lạnh. Kiểu vừa vừa. Tôi nãy cổ tôi nóng quá, tôi còn phải bỏ cái áo khoác, cái khăn choàng ra nữa mà. Sắp tới đỉnh rồi nè. Lại là một thử thách của bạn Lý Trường Thành. Nhưng lần này là ở Lệ Giang. Những loại bị mặc áo dày và mang cái túi nặng. Cái bậc thang nó cũng có đều á. Đi hơi sợ bắp chân.
Đến rồi. Trời ơi, mọi người muốn chụp hình là phải xếp hàng. Đúng rồi mọi người. Mà cái chỗ này mà muốn chụp hình là phải xếp hàng như này nè. Thì thôi, tại vì mình cũng không có nhiều thời gian, nên chắc là mình chỉ xin chụp ở đây một xíu. Trên đây đông lắm mọi người, giống như cái đỉnh Hoa Sơn vậy á. Nhưng mà lên để chinh phục được cái đỉnh 4680. Tôi cũng mua luôn một cái huy chương khắc tên tôi vào ngày hôm nay để làm kỷ niệm nữa nè mọi người. Hồi nãy ở trên kia mới mua cái này mọi người, huy chương. Tại giờ này leo núi đi đâu cũng có huy chương hết. Cái này nó có tên tôi nữa. 69 tệ nha mọi người, hơi mắc. Mới đầu tôi nghĩ nó hơi mắc, nhưng mà tôi nghĩ là biết bao giờ tôi mới đi lại Ngọc Long, bây giờ tôi tiếc 69 tệ chứ 21. Tôi có 69 tệ nhưng mà tôi không đi thì tôi cũng đâu có mua được đâu. Mà bình thường đi leo núi cũng hay có huy chương á, xong rồi về làm kỷ niệm. Thì đợt này đi leo Hoa Sơn với lại leo cái núi Ngọc Long này thì thôi cũng làm kỷ niệm đi. Mặc dù leo mấy cái núi này thì nó không có phải là trekking leo giống như mấy cái ở Việt Nam cho lắm, nhẹ nhàng hơn nhiều. Đẹp quá mọi người, đứng trên đây ngắm. Hồi nãy nó có mưa nhẹ cho nên là giống như là kiểu rơi tuyết nhẹ. Con đường mà tụi tôi đã đi lên rồi mọi người, giờ đi xuống được nửa đường rồi. Cũng không phải là quá xa đâu, chắc đi tầm lên cả xuống tầm 30 phút thôi. Chủ yếu là tại vì đông á, nên là lên trên kia chụp ảnh là phải đợi xếp hàng. Chứ cái đường thì cũng không có. 这是看前片的照片再出来。我的手，我的手已经不是我的。 Để cho em nói tiếng Ngọc Long mọi người. Everything checked. Những chỗ tôi muốn đi thì tôi đã đi được rồi đó. Cuối tuần này tôi sẽ đi Shangri-La. Nghe nói Shangri-La bây giờ vẫn đang là mùa đông nha. 海拔较高，气流紊乱，人员密集。为了迎合他人的安全，该区域禁止放飞无人机。谢谢您的配合与支持。 Đi được những nơi mình muốn đi là vui rồi. Nhưng mà hảo mà. Hay ok mà. Tôi hả? Đói bụng quá mọi người. Sáng giờ Giang có cái bánh với lại cái xúc xích thôi. Mà xong rồi tôi uống mấy cái chai mà thực phẩm chức năng bổ sung gì trong cái gói package mà hồi sáng mua, tức là nó có 2 chai xịt oxy, 2 chai oxy lớn với lại 3 cái chai, một cái chai là chống say độ cao, rồi 2 cái chai là giống như nhân sâm gì đó để bổ trợ lực gì đó. Nó bán một cái package như vậy, không có lựa được thì phải uống, với là uống cho nó nhẹ cái túi nữa. Tôi cũng khó chịu. Lớn quá nha, tôi sắp bay rồi, trời ơi.
Nãy là gió thổi chỉ lạnh thôi. Còn giờ gió thổi tôi muốn bay mọi người. Wow. Đó, đây là lúc mà cái áo xanh thì nó hiệu nghiệm nhất, tại vì nó sẽ cản gió cho mình đỡ bị thấy lạnh, đỡ bị thấy rét. Thế tôi mang cái bao tay này, nó cũng đỡ lạnh. Chung lạnh thì không có thấy lạnh đó, nhưng mà gió thổi cái bay về núi. Bây giờ tụi tôi sẽ đi xuống lại cái đỉnh 2.500 bao nhiêu mét đó, sao tôi không thể nào nhớ được mấy con số này. Sau đó là sẽ đi cáp treo ngược xuống lại, tại vì 2 giờ 50 là tôi có cái show ấn tượng Lệ Giang. Mỗi lần mà gió lớn là coi như tự động mất tiếng luôn nha mọi người. Tôi cũng không biết là lúc đó tôi nói gì nữa. Tôi bay nha mọi người. Wow. Wow. Cái cục sông này là giống như rất to nha. Gió thổi thôi mà nghe cái tiếng ở gầm vọng lại. Tôi nhớ khúc này là tôi nói gió thổi to mà nghe như tiếng gầm rú do âm thanh nó vọng lại từ núi á mọi người. Để mở tiếng cho mọi người nghe tiếng gió nha.吸氧什么？我说看你吸有没有在吸氧气的都没有吸，我都没有使用。啊？我觉得下来都不需要。因为我是怕说，因为那个导游说有些症状它不是在上面发的，哦它可能会在下面发生。但是也要看身体觉得对怎样嘛。对对就是你如果有点晕，或是有点就是心跳的很快，或是怎样的，就吸，是不是？所以你就是完全没有感觉。对，都没有感觉。有可能我等一下会就是大一点，我也不知道了，因为我在越南也很会爬山，我也很会爬那个2000、3000多高度的山，但是不是没有雪的山，在越南没有雪山，但是我好像没有那么，就是还好，现在还好。我也觉得还好，没事。Đây là cái mốc 4.506 nè mọi người. Hồi nãy tụi tôi đi lên đây mà để đi trước lên cái mốc kia, tại vì không biết là sẽ tốn bao nhiêu thời gian á, cho nên tranh thủ đi trước. Giờ mới xuống lại đây. Check in với cái mốc này. Bên đây có nhiều mốc lắm nha, mọi người có thể check in được cái mốc ở đây hoặc là cái mốc ở bên kia. 可以先坐。你很累吗？有雨。那先坐吧。我包包可以跟你，你可以看我包吗？就这个。主要是风太大。没关系，好像放这边好了。行。Wow. Bên kia người ta chụp hình là xếp hàng quá trời nha mọi người. Sao bên đây đâu có ai chắc cái móc bên kia xịn hơn á, cho nên là bên đây người ta xếp hàng chụp hình quá trời luôn. Nhưng mà thôi, tôi xin phép rời khỏi cái chốn trần gian này, cái chốn xếp hàng này.你很爱雪啊，喜欢雪啊？第一次。第一次，但是很脏哎，你要拿白色，白的。这边thì tụi mình bóp thử tuyết xem như nào. 想象中硬很多，它好硬哦，没有想象中像。
这个如果打雪球是会痛的。对啊，叫做那个 snowman 吗？Do you wanna build a snowman？ 这个要 build snowman 也不容易。我的 snowman 看起来好奇怪呀！啊，还是可以的。Ê, tôi đang làm snowman nha mọi người. 那这是什么雪宝？ Ồ, cái tay của tôi cống. Bây giờ mẹ,不能我的头，哎，不是我的 snowman 的头。这不容易耶，看，这要弄也真的不容易耶。我已经做好了。啊？这样看起来像吗？你要有没有很软。 给我 Giờ tụi tôi sẽ đi xếp hàng xuống núi nha mọi người. Tranh thủ xuống trước xong rồi ví dụ còn dư thời gian thì kiếm đồ ăn vặt gì đó để trước khi xem show ấn tượng Lệ Giang. Tại vì á xếp hàng có thể là sẽ lâu. Chạy trên đây thì cũng vậy thôi, cũng đâu có gì mấy đâu, chơi chút xíu vậy được rồi. 把诗人心里雪山的梦想变成了现实。 Xuống núi thôi. 丽江曲工旅游股份有限公司成立于2001年10月，公司拥有 Sau khi xuống núi thì nhóm tụi mình cùng nhau ăn trưa món lẩu gà do chị hướng dẫn viên đặt sẵn. Bên ngoài cửa sổ là tháp cờ Lung Ta nè. Giờ này thì người ta đóng cổng vào rồi nên không có ai xếp hàng đi xung quanh như lúc sáng nữa. Vốn dĩ là tour tụi mình đặt là không có bao gồm bữa trưa. Nhưng mà chị hướng dẫn viên nhiệt tình nên là đặt sẵn cho tụi mình luôn và không thu thêm phí. Nói chung là chị hướng dẫn thì rất là ok. Mọi người đi tour như thế này cũng được. Chỉ cần là phải thật tỉnh táo ở chỗ mua oxy thôi nha. Lẩu gà nha mọi người, ăn với cơm. Nghe ăn chung với mọi người luôn. You wanna be on my vlog? Ăn trưa xong thì chị hướng dẫn viên đưa tụi mình vào tham quan bảo tàng địa chất băng hà núi Tuyết Ngọc Long trong lúc chờ đến giờ xem show ấn tượng Lệ Giang. Bảo tàng này giới thiệu về quá trình hình thành các dãy núi, các sông băng và lịch sử địa chất của khu vực này. Những khối băng ở đây đã tồn tại hàng ngàn năm, nhưng hiện đang dần thu hẹp do nhiệt độ trái đất tăng lên. Núi Tuyết Ngọc Long cũng là một trong những nơi hiếm hoi ở vĩ độ thấp vẫn còn sông băng, nên nơi đây cũng được các nhà khoa học nghiên cứu để theo dõi các tác động của biến đổi khí hậu á mọi người. 野生动物很多，很丰富啊。往前边上看，这是什么？纳西族的线形文字。因为纳西族有自己的语言，包括也有自己的文字，就是它称之为东方线形文字。它现在的话呢是列为世界的一个意义遗产。对，古城里面也有曼兜包之书。纳西，This is Nessie. Yes. She studied a bit yesterday. Oh, really? I asked. I only studied the human one. The human means human. I'm sorry. Sounds so silly. 八几年里面还没出生的时候，这些雪山就是满山遍野都是雪，雪山脚底的树木都是你看被雪给覆盖。那现在旅游一看哈，上去游玩的一多，再一个全球变暖，它的雪现在就一年比一年越来越晚的给它退缩了啊。你看前面那块草坪是什么？云山皮是小索，上面那个是中索道，但是两条索道它到不了雪山上，它只是雪山脚底。远观不如雪山，唯独我们今天成都 Nãy tụi mình đã đi những cái chỗ này rồi nè. 雪山最高点啊。 Xong bây giờ đi ra ngoài chuẩn bị là ngồi coi show ấn tượng Lệ Giang nha mọi người. Chung là tour hôm nay cũng thành công lắm. Có chị hướng dẫn viên dễ thương nè, có mấy bạn đi cùng. Xong rồi lên núi lên được mấy cái đỉnh mà mình mua. Đây à, có hơi tốn tiền xíu thôi là mua cái huy chương với lại cái vụ mà mua mấy cái bình oxy á. Tôi cảm thấy nó giống như là tourist trap vậy á, nhưng mà thôi mình là tourist thì mình sẵn sàng để bị trap.
Tường vô này, ở trên tường là viết nhiều cái chữ Nasi á mọi người, của tộc Nasi. Cái này là ngôn ngữ của họ. Chuẩn bị xem show nha mọi người ơi. Chỗ tụi mình ngồi là VIP á mọi người. Hồi nãy chị guide dắt lên đây xong cái mình hỏi là ủa sao VIP gì mà ngồi xa vậy? Cái chị kêu là xem show này là ngồi xa mới thấy được toàn cảnh, mới đẹp. Còn ngồi gần thì sẽ không có thấy được. Cho nên là ghế VIP là ghế ngồi xa chứ không phải là ngồi gần đâu. Chờ xem nha. Show ấn tượng Lệ Giang là chương trình biểu diễn thực cảnh hoành tráng do đạo diễn Trương Nghệ Mưu Đồng dàn dựng. Vở diễn này tái hiện lại cuộc sống, văn hóa và tinh thần của các dân tộc sinh sống dưới chân núi Tuyết Ngọc Long, đặc biệt là tộc người Nạp Tây. Điều khiến mình ấn tượng nhất là phần lớn diễn viên biểu diễn ở đây bằng chính giọng hát và tiếng hô của mình thay vì sử dụng micro. Thì giữa cái không gian rộng lớn ở độ cao hơn 3.000 mét, những cái âm thanh ấy nó vang vọng tạo nên một cái cảm giác vừa hùng tráng mà vừa rất là nguyên sơ. Thêm vào đó là cái background núi Tuyết Ngọc Long hùng vĩ ở phía sau á, nó làm cho mình thấy giống như là thiên nhiên cũng trở thành một phần của cái buổi biểu diễn này vậy.
两口不解渴的后头，放在口面一口吞下多翘的后头，三根腿骨一口咬断牙不碎的后头，深情摆上儿不死曲的后头。最后，我们能为你做的事，在玉龙雪山前为你们祈祷，祈求雪山神保佑你们，愿雪山神保佑你们，与身体啊，愿大自然赐予你们福德。最后，请你们跟随众吧，走向许愿台，许下你的愿望吧。我们祝福你，我们就在这日楼雪山上等你回来。Hết show rồi mọi người. Giờ tụi mình đi vô Bạch Sa cổ trấn đó mọi người. Chị hướng dẫn viên thả tụi mình á đây. 哇，这边真的很热闹哎，真的哎，这跟丽江也差不多。但是你如果在束河走路的时候都没有人，都没人。Từ núi Tuyết Ngọc Long thì vốn dĩ là chị hướng dẫn viên sẽ chở tụi mình về lại khách sạn. Nhưng mà chị hỏi là trên đường về có đi ngang Bạch Sa cổ trấn á, tụi mình có muốn đi chơi không? Thì chị thả luôn ở đây. Thế là ba đứa mình ok đi chơi với nhau thêm một tí rồi tự bắt TT về sau. Trời ơi, ở Bạch Sa nó ồn ào, nó náo nhiệt y chang ở Lệ Giang luôn á. 这应该也要买票吧？它前面就是检票亭。 Bạch Sa là nơi định cư đầu tiên của người Nạp Tây sau khi di cư từ cao nguyên Tây Tạng xuống. Thì trước thời nhà Minh ở thế kỷ 15, Bạch Sa chính là trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa sầm uất nhất của toàn vùng Lệ Giang dưới sự cai trị của dòng họ Mộc. 哎，我觉得这边还比丽江热闹。tôi cứ tưởng đâu là ở Bạch Sa là sẽ vắng như ở bên Thúc Hà. Mà qua đây trời ơi má ơi người quá trời người luôn. Y chang ở bên Lệ Giang cổ trấn. Đi cho biết. 东西比较便宜，便宜。那个蓝莓18块一斤嘛，是吗？是吗？我看错吗？我有看错吗？18块一斤是不是？花香蓝莓对啊，18一斤啊。我在束河买的是30块一斤，但是其实他们有分就是大小的那种啊，有20块，有25块，但是我买大的是30块。太多人了吧？报小牙，要报一个。不用，谢谢。哇塞，他到了。trời ơi. Ở Bạch Sa thì mọi người có thể nhìn thấy cái núi Ngọc Long, núi Tuyết Ngọc Long đằng sau nữa nè. Wow. 哎，我觉得这边也很 touristic，没有
怎么说？Tìm được đậu hũ lông rồi mọi người. Hôm nay tôi sẽ quyết định thử đậu hũ lông. À, cái đậu hũ đó người ta sẽ cắt ra xong rồi người ta chiên lên, cái người ta bỏ ớt vô người ta trộn. 可以在这啊，你来帮我，谢谢。可以试吃，你要先拍吗？没关系啦，我都拍了，可以吃。那我加一个，我加一个就好。跟那个通常的豆腐不一样，我没有觉得很特别，或是很不一样。就是豆腐味，一般豆腐味。然后都是那个酱料的味道，麻辣对啊，那个粉的那个味道。有一点点苦，就是后味，有一点点苦。吃一个看看啊。没有很辣。如果一般就不用吃了。试试看嘛，试试看才知道啊。有可能我们都说错。这里好多小狗。nói chung là ăn cũng khá nhiều. 中国的做法，它是直接它那样子，然后直接吃吗？没有，它它直接拿那个酱料，嗯，它又不会再炸。因为你加了就没有味道了。哦。你喜欢？你不吃吗？我是想说你帮我再吃一个。反正买都买了啊，就吃吧，phải去逛。nói chung là ăn cũng không khác gì đậu hũ chiên bình thường á mọi người. Cái hoa hồng này đẹp quá nè. Trời ơi, trứng Bạch Sa. Tôi tưởng đâu là một cái trấn thô sơ như Thuốc Hà, kiểu như là ít người á mọi người. Đâu quá trời người luôn. À, hào sang à. 这什么味道？是这个吗？哇，这是什么？姜啊，姜，只是姜做的啊，哦，牛肉姜，好像。你可以进来试一试。不要了，我们很赶时间了，要先快快的光。哇，真的很像。好特别。这是酒吗？你说这个吗？哇，什么呀？这些东西是豆子是吗？但是为什么是假的吗？还是真的？为什么那么大？看起来比较像真的。它这是文创店，你懂吗？所以应该是假的。但它这个真的做的很好，真的，我觉得是真的。说不定还是真的。这是我的天堂，you know。喜欢这个？看我在丽江买的，买3条啊。还没有买5天。太小看它了。哦，这自己串的哈，这自己串的。对，还有我的名字。Ở đây mọi người coi tarot là mà cái tiệm đó lạ không mọi người? Harry Potter 啊。对啊，分类刚好。哇。Tarot Coffee 是咖啡店，咖啡 Tarot Coffee. Ở đây bán cái gì mà nhìn mà đông dữ mọi người. Nhìn cái 看起来很像 pizza 那个。这个是在卖什么？那里它这边特色就是。不是啊。它这是在卖的。就是单纯好吃。哦。Mới đầu tụi tôi tưởng bán đặc sản gì nhưng mà hóa ra chỉ là đồ ăn Hồ Bắc thôi mọi người, tại ngon nên đông á. Trời ơi, cà chua lớn nè mọi người, to. Di sản hả? Di sản truyền thống hả? Khăn. Đố mọi người biết chỗ này là cái gì?
Lúc mới nhìn cổng này á, mình cứ tưởng đây là phủ của một vị quan hay là nhà của một cái gia tộc giàu có nào đó ngày xưa á. Nhưng thực ra đây là trụ sở của thôn Bạch Sa nha. Vì Bạch Sa là một ngôi làng cổ được bảo tồn nên ngay cả những cái tòa nhà công cộng cũng được xây theo phong cách kiến trúc truyền thống của người Nạp Tây. Nên là nhìn rất cổ kính và nó sẽ không phá vỡ cái khung cảnh chung của cổ trấn á. Làm tôi nhớ tới dinh thự vua mèo ở Hà Giang quá mọi người. Giờ phố cổ một lúc thì mình cũng tạm biệt hai bạn người Đài Loan dễ thương và về lại khách sạn để nghỉ ngơi. Tập này khép lại tại đây. Hẹn gặp mọi người ở tập sau, tụi mình lại cùng lang thang ở Thúc Hà cổ trấn nha. Ôi, cái cây hoa hồng ở đây đẹp quá nè mọi người. Mọi người xem.